Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày thi tuyển sinh đại học tôi đạt 725. Cả nhà tôi như sắp nổ tung. Bố mẹ tôi rất vui mừng. Nói có một người giàu nhìn trúng mộ tổ tiên ở quê nhà, sẵn sàng ra giá 1 tỷ. Chỉ mình tôi như rơi vào hang băng. Bởi vì 2 ngày thi tuyển sinh đại học, tôi không vào phòng thi. Khoảnh khắc bố mẹ tôi nhìn thấy điểm số, hai người kích động từ trên ghế nhảy lên. Bố tôi với khuôn mặt vui mừng vỗ vai tôi nói: "Con trai tốt, con đã làm bố nở mày nở mặt." Mẹ tôi vừa cười vừa lau nước mắt nói: "Con trai, con thật tuyệt vời. Mẹ rất tự hào về con." Chỉ có tôi nhìn vào điểm số của trang truy vấn kỳ thi tuyển sinh đại học. Môi trắng bệch, run rẩy không nói nên lời. Bố mẹ tôi hoàn toàn đắm chìm trong mong con trai thành công, trong lòng tự cảm động, hoàn toàn không nhận thấy sự bất thường của tôi. Không ai biết rõ hơn tôi điểm số tuyệt vời đến mức bùng nổ này vô nghĩa như thế nào. 2 ngày thi đại học năm nay, tôi đã làm việc nổi loạn nhất khi ở tuổi 18, trốn trong quán net, chơi trò chơi trong 2 ngày quan trọng này. Tôi nằm trên giường vào ban đêm. Tôi nhớ rõ 2 ngày thi đại học, chơi game trong quán net. Vậy 725 điểm này là sao? Và tôi đột nhiên cảm thấy đáng sợ khi suy nghĩ cẩn thận. Trong phòng thi, có mấy bạn học cùng lớp, chắc chắn biết tôi bỏ thi. Chủ nhiệm lớp lão Tần giống như bố mẹ tôi sẽ phát điên tìm tôi. Tôi đã học trung học được 3 năm, luôn là khóa đầu tiên của lớp. Đã kiểm tra điện thoại nhiều lần, WeChat, QQ, điện thoại, không có ai tìm tôi. Trừ khi không ai phát hiện ra bài kiểm tra không tồn tại của tôi. Hoặc là nói, tôi luôn ở trong phòng thi, đã hoàn thành tất cả các môn học với các bạn học khác. Nghĩ rồi nghĩ, mồ hôi lạnh trên trán tôi vô tình toát ra. Không thể nào. Làm sao có thể? Tôi gọi điện thoại cho bạn học cùng phòng thi, cố tình hỏi hắn: "Thi thế nào?" Đầu tiên là một tiếng thở dài, nói mình chỉ thi hơn 400 điểm. Sau đó hung hăng nói tất cả đều là lỗi của tôi, bởi vì tôi đã sớm làm xong hết đề. Sau đó nằm xuống bàn ngủ, trực tiếp làm hắn suy sụp tâm lý khi ở hàng sau. Nếu không hắn cũng không thấp hơn bình thường nhiều điểm như vậy. Nhưng câu sau tôi chẳng nghe được câu nào nữa cả. Lòng bàn tay cầm điện thoại đều đang run rẩy, cùng với trái tim tôi. Sau cú sốc và sợ hãi, tôi đột nhiên có cảm giác như một chiếc bánh rơi từ trên trời xuống. Về cơ bản, tôi đã sẵn sàng để bị bố mẹ đánh mắng. Tôi đã chịu đựng 18 năm quá lâu, nhịn cũng quá lâu rồi. Tôi đã từng có ý nghĩ tự tử vài lần. Nhưng bây giờ tôi thậm chí còn chưa bước vào phòng thi, nhưng không hiểu sao lại đạt điểm cao. Bất kể tôi nghĩ gì, trong lòng luôn thở phào nhẹ nhõm. Hơn 10 giờ tối hôm đó, bố mẹ tôi nói với tôi, họ nhận được điện thoại từ Đại học Bắc Đại, Thanh Hoa rồi. Tôi chưa mở miệng, bố tôi nói ông ấy đã đồng ý lời mời của Đại học Bắc Kinh. Mẹ tôi cũng ở bên cạnh nói, Đại học Bắc Kinh, bởi vì hai người bọn họ từ nhỏ mơ chính là thi vào Đại học Bắc Kinh. Mặc dù họ không thi vào được, nhưng tôi đã vào được. Cho nên tôi phải lên học Bắc Đại, không cần phải thông qua lựa chọn của tôi. Từ nhỏ đến lớn đều như vậy, tôi phải làm bất cứ điều gì họ nói. Thấy tôi không nói cha, mẹ tôi hỏi tôi có muốn đi Bắc Kinh không. Nói thật ra Thanh Hoa cũng tốt, để tôi tự chọn. Tôi nói Đại học Bắc Kinh rất tốt. Bố tôi nở một nụ cười hài lòng. Tôi phiền lòng, lấy chuyện mình bỏ thi làm bí mật của mình, chôn sâu trong lòng. Nhưng tôi không ngờ, thực tế đã kéo tôi từ thiên đường xuống địa ngục. Sáng nay, tôi thấy sổ ghi chép trên bàn mở ra. Trên đó viết một câu: "Thấy bạn kiểm tra điểm cao như vậy, he he, rất hài lòng phải không? Đổi lại, bạn phải tuân thủ tất cả mọi lệnh của tôi. Nếu không, tôi sẽ báo cáo toàn bộ sự thật về kỳ thi tuyển sinh đại học của bạn." Giờ tôi ra lệnh đầu tiên. 6 giờ chiều, sân chơi sau trường. Trước mặt mọi người trong trường, tỏ tình với Tần Hiểu Vi, con gái của lão Tơ. Nhìn chữ lạ trên cuốn sổ này, tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi thực sự được thi thay. Nhưng người đó là ai? Tại sao hắn lại gửi cho tôi một mệnh lệnh như vậy? Tôi vội vàng đóng sổ ghi chép lại, bên trong lòng toàn sự sợ hãi. Tôi hỏi bố mẹ tôi tối qua có ai đến nhà không? Bố mẹ tôi đều nói, không, vậy ai đã làm chuyện này? Trường tổ chức hội nghị khen thưởng thi tuyển sinh đại học, toàn trường với 10 học sinh sẽ được mời. Và người với tư cách thi được số điểm rất cao, tất nhiên cũng được mời. Tần Hiểu Vi cũng ở đây,
Cô ấy đạt 703 điểm trong kỳ thi tuyển sinh đại học thứ 2 trong trường. Cô ấy đứng bên cạnh tôi. Tôi đã liếc nhìn cô ấy. Cô ấy dường như nhận ra ánh mắt của tôi, nhìn về phía tôi. Tôi vội vàng nhìn ra chỗ khác. Tim đập thình thịch. Cô ấy cười nhẹ, ngay sau đó liền nghe được cô ấy nhỏ giọng nói một câu. Tần Lang, sao tay cậu lại đỏ thế? Tôi không nói gì cả, nhưng trái tim lại đập vui hơn. Lãnh đạo nhà trường bắt đầu trao giải thưởng cho chúng tôi. Tôi có một bảng hiệu màu đỏ. Bên trên viết dòng chữ vàng vô cùng nổi bật, học bổng 20 vạn tệ. Bên dưới khán đài, bố tôi kích động giơ tay lên. Mẹ tôi khóc vì sung sướng. Thời gian trôi qua từng chút một, thời gian tỏ tình theo lịch trình sắp đến rồi. Ánh mắt bố mẹ dưới sân khấu nhìn chằm chằm vào tôi. Ngày xưa, giọng nói giận dữ của bố tôi tràn ngập trong đầu tôi. Nếu mày dám yêu sớm, tao sẽ bẻ gãy chân mày. Tôi sợ hãi. Tôi không thể làm được khi ở trước mặt các giáo viên và bạn học, đặc biệt là có mặt cha mẹ. Làm điều thái quá như vậy. Nhưng tôi không làm thế, hậu quả sẽ còn đáng sợ hơn. Xin mời Trạng Nguyên Tỉnh Văn Khoa của trường chúng tôi, mời Tần Lang lên phát biểu. Người dẫn chương trình sau khi nói xong, ngay lập tức, dưới đài vang lên những tiếng vỗ tay nhiệt tình. Suy nghĩ của tôi bị xáo trộn, không thể không đi đến. Tôi đi ngang qua Tần Hiểu Vi. Cô ấy cười với tôi và nói cố lên. Đột nhiên giống như có mũi tên của Cupid xuyên qua trái tim tôi. Tôi đứng trên bục. Im lặng khá lâu, tôi lấy hết can đảm, nói to. Tần Hiểu Vi, tớ thích cậu. Ngay lập tức khán giả náo động. Ngay đây, điện thoại tôi trong túi tôi rung rung. Tôi lấy ra, thấy một tin nhắn lạ. Bên trên viết, chúc mừng bạn đã hoàn thành nhiệm vụ này. He he, tôi đoán bạn phải rất muốn biết. Hôm đó ngồi ở phòng thi thay bạn là ai? Hắn ở hiện trường, hắn ở trước mặt bạn. Tôi run rẩy để điện thoại xuống. Ngẩng đầu lên một chút. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi đối diện với một đôi mắt đầy ác độc và giận dữ, đó là... Mặt bố tôi tối sầm lại. Kết quả ra sao thì tôi cũng biết. Về đến nhà vừa mới vào cửa, tôi bị bố tôi tát. Ông ta nói tôi đã khiến ông ta mất hết mặt mũi. Tôi nhịn, chịu đựng sự tức giận của bố tôi. Thấy tôi không nói chuyện, bố tôi càng tức giận hơn. Giơ tay cao lên, lại muốn đánh tôi. Mẹ tôi vội ngăn lại. Nói con trai đều thi vào đại học tốt rồi, muốn yêu là bình thường. Bố tôi vẫn còn giận, bảo tôi không phân biệt được tình hình, thu lại tâm tư này. Đi học đại học căn bản phải là ưu tiên. Tôi nói tôi biết rồi. Bố tôi mới bớt tức giận. Về phòng, tôi thực sự cảm thấy như có một ngọn núi lớn đè ở ngực. Tôi không thở được. Tôi đấm vào gối. Âm thanh phát ra cũng chỉ là mấy tiếng bụp bụp bụp. Mệt mỏi cúi đầu ngủ say trên gối. Ngày hôm sau tôi lại nhìn thấy sổ ghi chép trên bàn. Nhiệm vụ mới được phát hành ở trên. Chống lại cha mẹ của bạn, đừng là một người tuân lệnh nữa. Từ giờ trở đi, bất kỳ mệnh lệnh nào từ cha mẹ của bạn phải và chỉ có thể nói không. Nếu không, nhìn thấy nhiệm vụ này, tim tôi không thể không đập thình thịch. Trong 18 năm qua, tôi không bao giờ mua à. Tôi đã từng bỏ nhà đi, nhưng bị tìm về, suýt bị bố tôi đánh gãy chân. Tôi đã cố gắng để tự kết thúc. Buồn cười là tôi lại sợ chết. Bố tôi nói trên bàn ăn, nói về quê nội làm bữa tiệc thật to. Chúc mừng tôi vào được một trường đại học tốt, nhân tiện về thăm tổ tiên một chút. Còn hai chữ quê hương này làm tôi tổn thương sâu sắc. Tôi nói, tôi không về. Muốn về thì hai người tự về. Đây là lần đầu tiên tôi từ chối bố mẹ. Bố tôi đập đũa xuống bàn. Sắc mặt không vui giận dữ mắng tôi, bảo tôi không hiểu chuyện. Nói lãnh đạo quận ở quê tôi muốn đến gặp tôi phải quay về. Mẹ tôi nhăn mày nói tôi không hiểu chuyện. Bảo tôi nghe lời. Nghe lời, luôn là bảo tôi ngoan ngoãn nghe lời. Tôi đứng dậy. Lần đầu tiên tôi hét vào mặt bố tôi, con sẽ không bao giờ về quê. Anh trai con chính là bị các người ép chết ở quê nhà. Có phải các người cũng muốn tôi chết ở quê nhà không? Khi tôi vừa nói xong mà tôi bị tát một cái tát rõ đau. Còn người đánh tôi là mẹ tôi đỏ mắt nhìn. Tôi, đôi mắt đầy điên cuồng. Không được nhắc anh mày không có quyền nhắc đến nó. Đây là lần thứ hai mẹ tôi đánh tôi. Lần đầu tiên tôi bị đánh là sau khi anh trai tôi chết. Tôi trước mặt cả làng tiết lộ bí mật của cái chết của anh trai tôi. Lần đó bà ấy ra tay rất nặng, kéo tôi về nhà, dùng cây gậy gỗ đánh tôi khắp người. Nhưng bà ấy vẫn không dừng lại, vào bếp lấy dao, nói là sẽ chém chết tôi cho rồi. Nếu không phải bố tôi về sớm, chắc là tôi không còn trên nhân thế nữa rồi. Ngay cả sau ngần ấy năm, tôi biết bà ấy luôn hận tôi. Đó là lý do tại sao đôi khi bà ấy phớt lờ hành động bạo hành của bố tôi
Tôi lạnh lùng nhìn bà ấy một cái, cứ thế mở cửa mà rời đi. Sau đó còn có thể nghe thấy tiếng mắng chửi của bố tôi. Tôi lang thang không mục đích trên đường phố, nhưng lại bị người ta chặn đường. Ngẩng đầu nhìn, là Tần Hiểu Vi. Cô ấy luôn trông như vậy. Cười lên, lông mi cong cong. Cô ấy bảo tôi không ra dáng đàn ông gì cả. Có ai bỏ chạy sau khi tỏ tình không? Tôi nói với cô ấy là tôi xin lỗi. Cô ấy đột nhiên lại gần tôi. Tôi hơi không biết làm gì, lùi lại vội vàng. Cô ấy bảo tôi ở nguyên vị trí, nói xong liền rời đi. Lát sau, tôi thấy cô ấy đang tiến về phía tôi. Cô ấy giúp tôi bôi thuốc. Tôi nói tôi không đau, cô ấy lại giận dữ nhìn tôi, nói là mắt tôi sưng lên rồi, làm sao có thể không đau. Bôi thuốc xong, cô ấy không rời mắt nhìn tôi. Vì bị cô ấy nhìn nên tôi hơi ngại, cúi đầu xuống và nói với cô ấy, cảm ơn. Tim đập rất nhanh, tai cũng nóng. Cô ấy cười tươi, sau đó đột nhiên đổi mặt với sự khó chịu, hỏi tại sao tôi chỉ để lại một câu, nhưng không có hành động. Khuôn mặt tôi bối rối. Hỏi cần hành động gì? Cô ấy nhếch môi cười, nói cô ấy có thể dạy tôi. Đột nhiên cô ấy tiến tới. Tôi chỉ cảm thấy hơi ấm trên môi, trái tim đập thình thịch. Cô ấy có vẻ xấu hổ, nói vào tai tôi, đồ ngốc. Em cũng thích anh. Mặt tôi nóng bừng. Cô ấy cười cười, nói, ôi, đáng yêu quá, đỏ mặt như quả táo. Cô ấy lại tới gần nói, chúng ta yêu nhau đi. Hạnh phúc đến quá đột ngột. Tôi không chút do dự gật đầu. Cô ấy ấm áp như ánh mặt trời, như mặt trời mùa đông. Dường như tất cả sự ấm áp đều sưởi ấm trong trái tim tôi. Những điều buồn tẻ và chán nản. Mặc dù tôi học tốt, nhưng tôi thi từ trường huyện đến trường trung học cấp tỉnh thành phố. Tôi ở trường sẽ bị các bạn học khác cười nhạo là con nhà huyện mà thù địch. Chỉ có cô ấy là không. Tôi tự nhận tôi tự ti, cho nên luôn đem phần thích kia giấu ở trong lòng, cho đến khi bị ép buộc phải thú nhận. Nhưng kẻ đe dọa tôi là ai? Về đến nhà, bố tôi với khuôn mặt âm trầm, mẹ tôi có vẻ như muốn nói mà thôi. Tôi không để ý đến họ, về phòng. Trong phòng, sổ ghi chép lại một lần nữa được mở ra, bên trên viết, yêu đương đẹp đẽ nhỉ. Vậy thì lập tức lớn tiếng thông báo cho cha mẹ, bạn đang yêu. Nhanh lên! Nếu không, khi nhìn thấy lệnh này, tôi không chỉ cảm thấy sự khác biệt, những mệnh lệnh trước đây đều xuất hiện sau khi tôi thức dậy. Tôi còn nghi ngờ mình mộng du, tự đặt cho mình một mệnh lệnh. Bây giờ có vẻ như tất cả suy đoán đã bị loại bỏ. Người này là ai vậy? Mà bố tôi đang trong trạng thái tức giận. Nếu tôi nhận lệnh này, không khác gì là muốn chết. Khi tôi do dự, một cảnh tượng kỳ lạ xuất ha. Trên sổ tự động xuất hiện chữ. Ngay lập tức thông báo bắt đầu đếm ngược 10 giây. 19:08 tôi không chút do dự chạy ra khỏi phòng. Nói to, con yêu đương rồi. Lời vừa nói ra, bố tôi nhìn lên tôi, khuôn mặt u ám. Mày vừa nói gì? Tôi nắm chặt tay và nói to, con đang yêu. Con có bạn gái rồi. Bố tôi giơ tay lên tát tôi, tức giận mắng. Những gì tao nói với mày lúc trước đều nói vô ích sao? Mẹ tôi đã ngăn bố tôi lại. Sao con lại thế? Không vâng lời, cha của con, đó là vì lợi ích của con. Cha tôi giơ tay lại muốn đánh. Tôi nắm lấy tay ông ấy và vung ra, nhìn chằm chằm vào họ nói, tôi muốn các người biến mất ngay lập tức. Bố mẹ tôi có vẻ sợ hãi. Đứng tại chỗ, tôi về phòng, sau đó đóng sầm cửa lại. Nếu bình thường, bố tôi đã xông vào đây và đấm tôi. Nhưng lúc này đây, bên ngoài vô cùng yên tĩnh. Cho đến đêm khuya, tôi đói bụng mới ra khỏi phòng. Nhưng lại thấy nhà không có ai. Bố mẹ tôi đi ra ngoài rồi. Tôi không quan tâm. Vào bếp xem, bên trong nồi còn để đồ ăn mẹ tôi làm. Sau khi ăn xong tôi về phòng ngủ. Mãi đến ngày hôm sau cũng không thấy ba mẹ trở về. Trên sổ tay lại xuất hiện một mệnh lệnh mới. Bí mật của kỳ thi tuyển sinh đại học. Bạn phải nói với một người, nếu không sẽ có hình phạt lớn đang chờ đợi bạn. Lòng tôi trầm xuống. Phải nói với một người, vậy tôi có thể nói với ai đây? Trong đầu tôi nghĩ đến Tần Hiểu Vi. Tôi hẹn cô ấy ra ngoài, cùng nhau đi dạo phố uống trà sữa. Tần Hiểu Vi nhìn thấy tôi có tâm sự trong lòng, hỏi có chuyện gì vậy? Có gì phiền phức không? Tôi im lặng khá lâu rồi nói. 2 ngày thi đại học của tôi. Thực ra không vào phòng thi. Tần Hiểu Vi ngơ ngác, liền nói. Đùa à? Khuôn mặt tôi nghiêm nghị. 2 ngày đó tôi đến quán net chơi game. Vậy 725 điểm căn bản không phải là tôi thi được. Tần Hiểu Vi ngơ ngác một lát, rồi đứng bật dậy. Lập tức giơ tay sờ trán tôi nói. Không sốt. Sao lại nói nhảm vậy?
Nhưng những lời tiếp theo của cô ấy khiến tôi sợ hãi vô cùng. Hôm đó tôi thấy cậu ra khỏi phòng thi. Tôi đã chào cậu. Cậu quên rồi à? Tim tôi đập thình thịch. Làm sao có thể? Tần Hiểu Vi lại tiếp tục nói. Nhưng hôm đó tôi cảm thấy cứ như là đổi người vậy. Không chỉ nói chuyện với tôi, còn cùng với mấy bạn nữ cùng lớp bên cạnh tôi. Nói chuyện rôm rả giống như những chắp bo vậy. Khắp nơi ghẹo ong chiều bướm. Nói xong, cô ấy có hơi chút tức giận. Tôi không có, làm sao có thể? Tôi nhanh chóng giải thích, trong lòng đã suy nghĩ lung tung rồi. Sau khi chia tay với Tần Hiểu Vi, tôi về nhà. Phát hiện ba mẹ vẫn chưa về. Tôi quay về phòng, mơ hồ ngủ thiếp đi. Tôi đột nhiên bị đánh thức. Trên sổ ghi chép trên bàn bên cạnh, tự động hiển thị lại hàng chữ. Lâu rồi không gặp em trai thân mến. Bố mẹ đã biến mất. Món quà này em có thích không? Tôi hoảng sợ ném cuốn sổ xuống đất. Chữ viết tay trên đó cuối cùng tôi cũng nhớ ra. Đây là ghi chú của anh trai tôi. Tôi nhận được cuộc gọi từ cảnh sát lúc 2 giờ sáng. Bố mẹ tôi bị tai nạn xe hơi, bảo tôi đến đồn cảnh sát. Tôi chạy tới, nhưng mà chờ đợi tôi chính là 2 cỗ thi thể. Cảnh sát bảo tôi bớt buồn. Lâu sau, tôi mới nói ra một câu. Chuyện gì đã xảy ra? Cảnh sát nói bố mẹ tôi đang lái xe, bị tông bởi người trong tình trạng say rượu. Khi xe cứu hộ đến thì người đã mất rồi. Sau đó anh ta đưa cho tôi một cái hộp. Nói đây là thứ mẹ tôi sống chết ôm trong vòng tay. Đồ bên trong hẳn là không bị hư hỏng. Tôi mở ra xem, bên trong là một chiếc laptop hoàn toàn mới. Máy tính xách tay mà tôi đã nói đến rất lâu rồi. Đã được mua rồi. Với sự giúp đỡ của cảnh sát, tôi đã lo liệu hậu sự của bố mẹ tôi. Họ để lại cho tôi một di sản, một phòng sản phẩm ở Bắc Kinh. Nó được mua sau kỳ thi tuyển sinh đại học của tôi. Tên tôi được viết trên tên nhà. Lúc này tôi mới hiểu tại sao bình thường họ lại tiết kiệm như vậy. Trên ban công còn treo áo sơ mi trắng của bố tôi. Đôi tất hoa và lỗ đó là của mẹ tôi. Đã đeo nó nhiều năm rồi. Mấy ngày rồi tôi không ra ngoài. Sổ tay liên tục xuất hiện lệnh mới. Em được tự do rồi, họ đã biến mất rồi. Em trai thân mến, tận hưởng cuộc sống của em. Đi hẹn hò với Tần Hiểu Vi đi, không được khóc. Tôi không chịu nổi nữa, tôi xé tờ giấy viết lệnh trên sổ từng tay. Từng cái một xé nhỏ, cuối cùng hoàn toàn xóa sổ ghi chép. Tôi tưởng như vậy sẽ thoát khỏi anh ấy hoàn toàn. Nhưng ngày hôm sau, một mệnh lệnh khủng khiếp xuất hiện trên bàn. Nếu em đã không tuân theo mệnh lệnh của tôi, rất tốt. Vậy thì đi chết đi. Chữ trên là màu đỏ. Làm tôi sợ hãi liên tục lùi lại. Tôi hét tên anh trai tôi, bảo anh ấy ra ngoài. Nhưng lúc này, cánh cửa phía sau tôi từ từ mở ra. Tôi kinh hoàng nhìn thấy một cậu bé trông giống hệt tôi đứng trước mặt tôi. Anh ấy cười với tôi và nói: Lâu rồi không gặp, em trai. Tôi và anh trai tôi là anh em sinh đôi giống hệt nhau. Hai người trông gần như giống hệt nhau. Nhưng có một điểm khác biệt là anh trai tôi rất thông minh. Tôi có vẻ tầm thường. Bố mẹ tôi đã rất kỳ vọng vào anh ấy từ khi còn nhỏ. Anh trai tôi cũng rất giỏi. Từ khi học, trên tường nhà dán đầy giấy chứng nhận công lao mà anh ấy nhận được. Còn tôi luôn học bình thường. Nhưng một người anh trai tốt như vậy lại nói với tôi, anh ấy ghen tị với tôi. Anh ấy nói anh ấy rất mệt, anh ấy muốn ngủ ngon một giấc. Tôi không hiểu ý anh ấy. Sau khi kết thúc kỳ thi, anh ấy nói sẽ đưa tôi xuống sông bắt cá. Anh trai tôi ở trên bờ nhìn, không giống như tôi ở bên ngoài quen rồi. Bơi lặn bắt cá, bắt rùa đều thành thạo. Nhưng hôm đó anh ấy đã nhảy xuống sông. Bất chấp lời khuyên của tôi, đi sâu vào bờ sông. Tôi liều mạng dựa vào anh ấy, nắm lấy tay anh ấy. Tôi liên tục gọi người. Có người đến cứu chúng tôi để anh ấy nắm chặt tay tôi. Nhưng anh ấy không chút do dự buông tay, theo dòng sông tự trôi đi. Tôi bị người ta kéo lên bờ và 3 ngày sau anh trai tôi mới nổi lên. Lúc này mới hiểu, ý anh ấy muốn ngủ ngon là sao? Bố mẹ tôi suy sụp. Họ mắng tôi, đánh tôi, muốn người chết là tôi. Điểm thi trung học phổ thông đã có. Anh trai tôi thi vào trường trung học tốt nhất tỉnh thành phố. Bố tôi gọi tôi đến trước mặt lạnh nói với tôi: Từ hôm nay, mày là anh trai của mày. Hãy nhớ rằng, tên mày là Tần Lang. Trần Thiên đã chết. Kể từ đó, không có Tần Thiên nào trên thế giới. Chỉ có Tần Lang. Nhưng bây giờ Tần Lang chân chính đang đứng ở trước mặt tôi. Tôi không thể tin được. Anh trai, anh không phải đã